Vào lúc ngày mới bắt đầu dương khí cực thịnh, ta sẽ mời Ngạo phu nhân ra mặt lấy máu của tam độc đúc thành thanh kiếm đáng sợ này. Kiếm ma tung cuồng khí vào kiếm bẩn cảm thấy toàn thân phát lạnh. Kiếm ma, ma tính của ngươi càng lúc càng thịnh. Kiếm ma, ta đã bị thương đầy người máu chảy không ít, chuyện này bỏ qua đi nha. Máu người để tế kiếm, mạng ngươi để tế đạo ẩn mạch kiếm khí. Hai ta là sư huynh đệ có cần phải lạnh lùng như thế không? Năm xưa ngươi ruồng bỏ Hân Ngọc làm cô ta ôm hận, ta thề sẽ giết ngươi. Còn ngươi giết chết Hân Ngọc tư cách gì rửa hận thay cô ta? Dù sao thì lúc Hân Ngọc sinh tiền ta chưa hề làm gì cho cô ta, giờ ta làm đây. Kiếm ma tấn công quá, kiếm bẩn nào dám nghênh chiến, ông ta lách người ra đằng sau kiếm thần và bộ kinh vân. Này, kiếm ma đã càng lúc càng cuồng điên, chúng ta cùng hội cùng thuyền mau hợp sức chống lại hắn đi. Ta và hắn vốn là đồng môn, ta biết rõ đoạn mạch kiếm khí của hắn, công phu này rất hao tổn chân khí, nhiều lắm cũng chỉ phát ra được 10 đạo, sau đó hắn phải nghỉ ngơi hồi khí. Kiếm bẩn đang nói thì bỗng bầu trời tối đen, thì ra kiếm ma đã cởi áo khoác trùm lên ba người. Lúc này kiếm ma vận khí phóng ra đạo ẩn mạch kiếm khí. Đạo này mượn chiếc áo choàng làm vật ngụy trang, ba người không nhìn rõ lập tức trúng chiêu. Kiếm khí quá hiểm độc, kiếm thần, bộ kinh vân và kiếm bẩn đều trúng chiêu. Cả ba đều đã bị trọng thương, máu văng đầy kiếm chỉ. Kiếm bẩn tâm địa tham lam, máu của hắn tanh tưởi vô cùng. Máu của bộ kinh văn thì nóng cực kỳ, khác hẳn với vẻ ngoài lạnh băng của y. Ha ha, Tánh linh kiếm pháp và mạc danh kiếm pháp rốt cuộc cũng chỉ bấy nhiêu, khó lòng địch lại đoạn mạch kiếm khí, thử hỏi trong thiên hạ còn có võ công nào bị kịp. Đoạn mạch kiếm khí lần đầu tiên được sử dụng đã toàn thắng, kiếm ma vui mừng ngẩng mặt lên trời cười điên cuồng. Lúc này Ngạo phu nhân cũng đã tới. Thiên Nhi, tê kiếm sao rồi? Thưa mẹ, rất thuận lợi, lần này có sư phụ tương trợ nên trong chốc lát đã có thể lấy được máu tam độc tế kiếm. Ngạo phu nhân vốn lợi dụng kiếm ma để giúp cho Ngạo gia, nay thấy con mình tỏ ra cảm kích kẻ thù thì tỏ vẻ không vui. Máu của ba người khi nãy lần theo ba rãnh được bố trí sẵn tuôn chảy vào tâm kiếm chỉ. Máu tam độc chảy vào lõi trong kiếm chỉ, lửa bỏng bùng lên. Đồng thời lúc đó ánh bình minh ló dạng. Cuối cùng cũng đã tới ngày này. Trời sáng rồi. Đám người ở Bái Kiếm Sơn Trang thấy vậy tỏ ra rất vui mừng. Thiên Nhi mau đi lấy kiếm. Thiếu chủ nhân, lấy kiếm ắt phải khó khăn, hãy cố lên. Tới lúc đó Bái Kiếm Sơn Trang sẽ có thể xưng bá rồi. Ngạo Thiên hồ hởi xông vào kiếm chỉ, Ngạo phu nhân nhẫn nhục mà sống, lo việc đúc kiếm mục đích cũng là đợi ngày này, mà Ngạo Thiên hình như cũng được sinh ra để lấy kiếm. Nhưng chưa tới giữa kiếm chỉ thì Ngạo Thiên đã cảm thấy khí nóng hừng hực ập vào mặt, sức nóng tăng nhanh đến nỗi cả sợi xích sắt khổng lồ cũng bị nung đứt đoạn. Xung quanh kiếm chỉ trong vòng bán kính 10 trượng khí nóng dày đặc. Ngạo Thiên cổ họng khô khan khó tới gần thêm, sức nóng không ngừng lan ra, Ngạo Thiên hít thở khó khăn. Thiếu chủ nhân phải lấy được kiếm thì mới làm dạng danh tổ tông. Thiên Nhi con thân là thiếu chủ đích tôn của Bái Kiếm Sơn Trang, kiếm này buộc phải lấy cho được. Ngạo phu nhân bà tới rồi sao? Mẹ, kiếm chỉ thật sự rất nóng, con chịu không nổi. Để sư phụ giúp con. Kiếm ma nói rồi chân khí tụ đan điền, vận hết công lực vào đầu ngón tay rồi phóng tới. Kình lực lập tức bắn vào kiếm chỉ làm khí nóng giạt qua một bên, Ngạo Thiên tức thời lao người tới. Tay Ngạo Thiên mới tới vải áo bắt lửa ra thịt cũng bị thiêu đốt, đau đớn xé tim, Ngạo Thiên rên la thảm thiết lộn người rút lui. Ngạo Thiên tay nhúng vào trong nước bốc hơi ngùn ngụt, sức nóng thật kinh người. Thiếu chủ nhân, vì thần binh người hãy cố gắng chịu đựng một xíu. Trung mi bên trong kiếm chỉ sức người không chịu nổi đâu, kiếm đó không thể lấy được. Nếu muốn xưng bá võ lâm Ngạo Thiên ta tự tin đủ năng lực làm được, chẳng cần thần binh đâu. Đừng có ngụy biện, chỉ có một chút khổ sở mà cũng không chịu được, con làm ta thất vọng quá. Mẹ, thật sự con không muốn. Ngạo Thiên tuy tham lam nhưng vì kiếm này mà chết thì chưa đủ dũng khí. Đoạn Lãng đứng ngoài thấy thế thì nỗi lo về kiếm cũng giảm bớt. Hê hê, thế gian có tuyệt thế hảo kiếm nhưng đáng tiếc thế nhân toàn kẻ phạm tục, làm sao xứng đáng với thần binh mà đòi lấy. Ha ha, ngày nay cả anh hùng kiếm cũng bị hủy dưới Hỏa Lân kiếm, giờ đây mình ta độc tôn. Đoạn Lãng người kiếm tương thông, hỏa lân trong tay như đồng cảm kêu lên. Từ khi Ngạo phu nhân xuất hiện kiếm ma không để ý tới ai khác, kiếm bẩn thừa cơ bỏ trốn. Kiếm bẩn rời bỏ kiếm chỉ. Trước mặt là cơ hội cả đời,
con không thể bỏ cuộc. Đừng sợ, dù có chết mẹ sẽ cũng chết cùng con, mẹ con mình lên. Mẹ, đừng ép con. Ngạo phu nhân bà đừng lên phía trước. Kiếm ma, ông tránh ra chuyện của bái kiếm sơn trang, không cần ông lo. Mẹ, thôi đi, con đã bỏ cuộc rồi. Ai chẳng muốn lấy tuyệt thế hảo kiếm xưng bá thiên hạ, nhưng có ai dám vì kiếm mà hy sinh. Trung Mi và hai thủ kiếm nô vốn vì kiếm mà sống, lúc này thấy Ngạo Thiên bỏ cuộc thì hụt hẫng vô cùng. Kinh Giác, khoan đã, huynh làm thế chỉ có chết thôi, nếu vì kiếm mà chết thì có ý nghĩa gì? Ý tốt xin ghi nhận, nhưng nếu không lấy được kiếm, không gặp được người yêu, thù không trả được, sống không bằng chết. Huynh muốn báo thù, huynh cho rằng như vậy có đúng không? Vì báo thù mà hy sinh tất cả, thật quá xứng đáng. Thấy Bộ Kinh Vân trả lời dứt khoát như vậy, kiếm thần không còn biết khuyên can như thế nào nữa. Trong ánh mắt của Bộ Kinh Vân, kiếm thần chỉ nhìn thấy sự thù hận, điều này làm anh ta khiếp sợ. Kiếm thần từ nhỏ đã được thương yêu, chưa hề trải qua cảm biến phong ba nên chẳng biết thù hận là chi. Ngay lúc này do sức nóng của kiếm chỉ, lưng kiếm thần bị bắt lửa. Kiếm chỉ nguy hiểm vô cùng, huynh nên rời xa thì hơn. Nói rồi Bộ Kinh Vân tung trường đẩy kiếm thần đi, còn mình lao vào kiếm chỉ. Kinh Giác. Càng gần kiếm chỉ nhiệt độ càng cao, nước trong người Bộ Kinh Vân liên tục bốc hơi, anh ta không thể thở được. Lửa nóng áp vào người anh, đốt cháy hết tóc tai quần áo. Sức nóng làm đau đớn thấu tim, sinh mạng Bộ Kinh Vân như bị đốt cháy. Nhưng trong lòng anh ta chỉ kiên định một niềm tin, anh ta muốn lấy kiếm, anh ta muốn trả thù. Bộ Kinh Vân tung trường vào kiếm chỉ, bức tượng kiếm khổng lồ vỡ nát, đám người đứng gần vội lui ra hết. Trên không cát đá vỡ ra hiện lên một thanh kiếm. Tuyệt thế hảo kiếm. Bộ Kinh Vân liền vung tay ngự kiếm, bỗng phát giác có sự lạ. Tại sao lại như vậy? Vừa chạm vào kiếm này, Bộ Kinh Vân như bị điện giật, toàn thân ê ẩm, cơn đau đột biến, cảm giác hư vô mờ ảo đó lan khắp toàn thân. Bộ Kinh Vân chỉ còn biết nắm chặt kiếm hơn, chỉ hơi dùng sức kiếm ấy bỗng nổ tung nát vụn. Vụ nổ sinh ra sức mạnh dị thường, làm những mảnh vụn của kiếm văng đi bốn phương tám hướng. Trong phút chốc những mảnh kiếm vụn phát tán ra khắp kiếm chỉ. Trong kiếm chỉ chẳng hề có kiếm. Trung Minh sao lại vậy? Bộ Kinh Vân vừa rơi xuống liền bị tấn công. Bộ Kinh Vân, ngươi giết Bộ Thần con trai ta, hôm nay phải đền mạng. Ái kiếm sơn trang đã sắp bày tất cả để đối phó chúng ta, may mà mình lo xa mới có thể thoát nạn được. Chỗ vết thương của kiếm bần tuy bị sức nóng hong khô, nhưng vết thương quá lớn, máu chảy lênh láng. Kiếm bần phong huyệt đạo cầm máu. Kiếm ma không những lấy máu tế kiếm mà còn lăm le phá hủy hai chân ta, rõ ràng là muốn phế bỏ thành tựu phi tiên. Thù này nhất định phải trả. Trên đồi có một người nhìn thấy tất cả. Tiểu Vĩ, y đến đây không phải để lấy kiếm, y nhìn xa ra hướng biển, ngoài biển có một đạo tàu đang tiến về phía bái kiếm sơn trang. Một thanh đao lạnh hơn băng tuyết, một đầu tóc đen huyền óng ả, một chiếc thuyền nhỏ đang cưỡi sóng cập vào bái kiếm sơn trang. Kể tới là ai? Tại hạ là Nhiếp Phong, hôm nay đến Quý Trang tìm Bộ Kinh Vân. Hôm nay không hoan nghênh ai đâu, mau cút đi. Quý Trang cũng được xem là có chút danh vọng, không ngờ lại tiếp đãi khách như vậy, quá khiêm nhã. Tại hạ hôm nay có việc gấp phải tìm Bộ Kinh Vân, xin đắc tội. Cước pháp nhanh lẹ quá. Tiểu tử này không những giỏi cước pháp mà khinh công cũng nhất hạng. Xem ra cũng không thua sút mình. Ngay lúc này Nhiếp Phong đột nhiên ngửi thấy mùi máu tanh. Thân pháp y như gió, linh hoạt vô cùng, tuổi còn trẻ mà đã có được công phu như vậy, thật không đơn giản. Nhiếp Phong, xin hỏi các hạ có phải đang bị trọng thương không? Mắt tên tiểu tử này phát ra thần thái siêu thoát bất phàm, đao ở sau lưng y tuy lạnh nhưng người thì lại ấm vô cùng. Lúc này trong kiếm chỉ, kiếm ma đã khống chế được Bộ Kinh Vân. Đang lúc kiếm ma định phát lực giết Bộ Kinh Vân thì Trung Mi đột nhiên lao tới dùng sức đè xuống bụng Bộ Kinh Vân. Lão quỷ, ông điên à? Dám giúp tên tiểu tử này? Trung Mi truyền chân khí vào trong người Bộ Kinh Vân, vừa đủ làm tiêu biến khí kình của kiếm ma. Kiếm ma, trong đám người ở đây y có gan xả thân lấy kiếm nhất, dụng khí này đáng kính nể, xin nể mặt tôi bỏ qua cho y đi. Sao được, hắn giết con trai ta phải giết hắn. Trong cơn phẫn nộ công lực kiếm ma tăng lên mãnh liệt, Trung Mi phải chống cự quyết liệt. Hai luồng nội lực so kè thông qua cơ thể Bộ Kinh Vân làm cho cơ thể muốn nổ tung. Ôn Nô thấy vậy rút kiếm lao lên ứng cứu. Kiếm thần lao lên còn nhanh hơn Ôn Nô, tình thế cấp bách nhưng kiếm ma không hề phân tâm,
Thế nên ông ta lập tức vặn người ném Trung Mi đi xa. Kiếm thần và Ôn Nô sợ trong lúc hỗn loạn sợ làm thương hại đến Bộ Kinh Vân nên vội rút kiếm lại. Kiếm ma đột nhiên cảm giác từ người Bộ Kinh Vân phát ra một luồng khí nóng truyền thẳng vào mình. Đang trong lúc đau đớn Bộ Kinh Vân bỗng hóa thành một quả cầu lửa, kiếm ma vội vàng thu tay. Bộ Kinh Vân toàn thân đã bốc lửa ngã nhào ra đất. Bộ Kinh Vân lúc lấy kiếm đã bị nung đốt trong lửa, lại bị nội lực của hai cao thủ xung kích nhưng trong họa được phúc, ba tiêu huyền quan như vậy mà được đả thông. Lửa trên người chính là do cánh tay Kỳ Lân gây ra. Lửa từ từ tiêu giảm, người Bộ Kinh Vân bị cháy trông thật thảm hại. Nếu là người khác thì đã chết từ lâu, nhưng cánh tay Kỳ Lân vốn có thể kháng lửa và ý chí sinh tồn của Kinh Vân thật đáng nể. Đau đớn thế mà vẫn không rên la. Cô nương, cô muốn gì? Chúng tôi chẳng có ác ý đâu, ngư hỏa bào này chúng tôi khoác lên lúc luyện kiếm để chống nhiệt, mặc vào người y có lẽ sẽ giảm bớt cơn đau. Đa tạ cô nương. Bộ Kinh Vân khoác ngư hỏa bào vào, từ trong đó tỏa ra một làn khí mát lạnh, cơn đau lập tức thuyên giảm. Kinh Giác, huynh có đỡ chút nào không? Bộ Kinh Vân từ từ mở mắt tỏ ra cảm kích, tiếp đó liền nhắm mắt lại điều khí. Huynh yên tâm, tôi sẽ bảo vệ huynh ra khỏi đây, không ai làm hại được đâu. Y có được một bằng hữu như các hạ thật là phúc đức ba đời. Ngạo Thiên lấy kiếm không được mà lại gặp ba người Trung Mi giúp người ngoài thì tức tối vô cùng. Trung Mi, bọn ông định làm phản đúng không? Khi nãy Ngạo Thiên làm Trung Mi vô cùng thất vọng nên ông ta không quay đầu lại mà nói. Chủ nhân có ân với ba nhà Trung, Ôn, Lãnh, do vậy mấy đời chúng tôi đã trút hết tâm huyết ra để đúc tạo thần binh, nay đã thành công, kiếm vào tay ai không phải là do chúng tôi. Khốn kiếp, ông nói thần binh đã thành vậy kiếm đâu? Trung Mi không trả lời mà bước tới phía trước, Trung Mi khom người tay cầm lấy hai sợi xích sắt, ông vận hết công lực cắn răng rút hai sợi xích, thì ra hai sợi xích lớn nối với vô số kiếm nhỏ cắm trên núi kiếm. Lão quỷ, ông muốn làm gì? Kiếm cắm trên núi kiếm đồng loạt bị rút ra khỏi mặt đất, ai nấy trong kiếm chỉ đều kinh hãi. Trung Mi dồn hết công lực ra, đem nội kình của mình nạp vào hai sợi xích tạo ra sức hút vô cùng mạnh. Cảnh tượng trông thật hùng vĩ, trăm vạn thanh kiếm bay đầy trời, cả ánh bình minh cũng không xuyên qua được. Lúc này kiếm như sóng cồn từ trên cao ập xuống, Ngạo Thiên nhìn thấy thì khiếp sợ cùng cực. Các vị, khi nãy cái Bộ Kinh Vân lấy được là chân nguyên của kiếm. Nhưng lúc nãy phát nổ đã nhập vào vô số kiếp này, đâu mới là kiếm thật, xin các vị tự tìm. Trung Mi, vậy ai tìm được kiếm thì thuộc về người đó sao? Không sai, ai tìm được trước thì sẽ là chủ nhân kiếm. Ngạo Thiên nghe nói thế lập tức lao vào rừng kiếm để tìm. Bổn thiếu gia sinh ra trong dòng họ đúc kiếm, ta tin sẽ tìm được thần binh trước nhất. Trung Mi, Thiên Nhi tìm như vậy chẳng khác nào mò kim đáy biển, ông nhất định biết đặc trưng của kiếm. Thưa phu nhân, đáng tiếc là cả tôi cũng không phân biệt được. Vậy thì ai sẽ là chủ nhân của kiếm đây? Trung Mi, không nói, mắt nhìn mông lung về đám mây đen từ xa đang trôi đến gần. Thế gian có Bá Lạc, sau đó có Thiên Lý Mã thường có, còn Bá Lạc thì khó có. Thanh tuyệt thế hảo kiếm này cũng giống như Thiên Lý Mã, cả trăm năm nay nó luôn chờ đợi một Bá Lạc. Bá Lạc. Ngạo phu nhân, thiếu chủ nhân có lấy được kiếm hay không còn phải xem ý trời. Cầu trời phù hộ cho Thiên Nhi có thể thuận lợi tìm được tuyệt thế kiếm. Phu nhân hà tất phải lo lắng, chỉ cần phu nhân ưng thuận về cùng ta thì ta lập tức truyền đoạn mạch kiếm khí cho Thiên Nhi, đủ sức xương bá võ lâm. Kiếm này quá cùn, cái này thì quá nặng, thanh này thì thiếu thần thái. Kiếm, thật phải lấy kiếm. Kiếm này long lanh khác lạ, bổn thiếu gia tìm được ngươi rồi. Sắc bén vô cùng, chắc là tuyệt thế kiếm. Ngạo Thiên đang lúc vui mừng thì Đoạn Lãng cầm hỏa lân từ trên chém xuống. Đoạn Lãng muốn mình là người đầu tiên hủy tuyệt thế kiếm. Hảo tiểu tử không biết hay dở, để ta cho ngươi thử oai lực của thần binh. Keng một tiếng, hai kiếm chạm nhau, kiếm trong tay Ngạo Thiên gãy làm hai. Thanh này không phải là tuyệt thế hảo kiếm rồi. Thiên Nhi tìm tiếp đi. Kiếm thần thiếu hiệp, anh hùng kiếm đã gãy, dù gì cũng phải tìm kiếm khác, chi bằng hãy thử tìm tuyệt thế hảo kiếm xem. Kiếm cầu kén chủ, với phong độ của thiếu hiệp nếu tìm được thì thật là phúc cho kiếm. Mà còn là phúc cho võ lâm nữa. Lỡ thần binh rơi vào tay kẻ tâm tà bất chính thì nguy hại cho võ lâm, chi bằng mình giữ nó. Nghĩ xong kiếm thần đảo mắt nhìn quanh rừng kiếm, từ trong rừng kiếm bỗng lóe lên một đốm sáng, chính là thanh kiếm này phát sáng.
Là thanh kiếm này. Kiếm này khác biệt hẳn với những thanh còn lại. Anh ta đã tìm được kiếm rồi. Thanh kiếm này tỏa ra ánh sáng chói mắt, thậm chí còn vượt xa anh hùng kiếm. Lãnh Yên trong lòng tỏ vẻ vui mừng. Ánh sáng chói chang quá. Tốt quá rồi, thần binh đã đợi cả 100 năm cuối cùng cũng tìm được bá giả. Hào quang chói lọi, tuyệt thế hảo kiếm đúng là kiếm trung chí tôn. Nhưng tuyệt thế hảo kiếm không thể có hai cái. Sao? Mọi người xem bộ kinh vân cũng tìm được một thanh kiếm, đó là thanh nặng nhất, đen nhất và khó bắt mắt nhất. Mọi người đổ dồn về thanh kiếm trong tay bộ kinh vân. Kiếm này làm sao so bì với kiếm của kiếm thần, kiếm này làm sao xứng gọi là tuyệt thế hảo kiếm. Thoáng thấy thanh kiếm của bộ kinh vân ai cũng nghĩ như vậy. Đoạn Lãng có ý nghi kỵ bộ kinh vân và kiếm thần nên trước khi xác định đâu là kiếm thật y tuyệt đối không ra tay. Trung Mi, rốt cuộc đâu mới là kiếm thật? Kiếm vốn không có thật giả mà chỉ có cương nhược và có xứng với người cầm nó hay không? Mọi người nhìn trên trời kìa. Châu chấu ăn mặt trời. Mọi người ngẩng đầu lên thì thấy một đám mây đen khổng lồ. Đám mây này thật kỳ lạ, nơi nào nó che phủ thì mặt đất như âm phủ chẳng còn sinh khí. Mây đen trong nháy mắt đã gần che phủ Bái Kiếm Sơn Trang. Đám mây bắt đầu che phủ kiếm chỉ. Thần binh đản sinh ắt có hiện tượng dị biến, trước kia có động đất, nay lại có hiện tượng châu chấu ăn mặt trời, ắt hẳn một trong hai cây kiếm có một cây là thật. Cả kiếm chỉ bị mây đen bao phủ nhưng kiếm trong tay kiếm thần vẫn tỏa ra hào quang. Vẫn phát kiếm quang dưới hiện tượng châu chấu ăn mặt trời, kiếm trong tay kiếm thần chắc chắn là kiếm thật. Kiếm phủ có câu nhân khiến trang diệu quang hoa bất kể, người thân là tù kiếm nô lẽ nào đạo lý này lại không biết. Lúc này mây đen lướt qua, ánh nắng chói rọi vào người kiếm thần. Bỗng đầu kiếm trong tay kiếm thần bị gãy vụn khiến anh vô cùng kinh ngạc. Thì ra kiếm mà nãy giờ mong sao kiếm ấy là giả, nên thấy vậy bật cười mừng rỡ. Ha ha ha! Kiếm của kiếm thần bị gãy, ai nấy đều đổ dồn mắt về bộ kinh vân. Nhưng bộ kinh vân cùng với kiếm đã biến mất trong bóng tối. Bộ kinh vân bị đám châu chấu bao trùm, người kiếm và màu đen xung quanh hòa vào thành một khó lòng phân biệt. Màu đen trước mắt khiến ai cũng khủng hoảng bất an. Đám châu chấu bay lướt qua đầu mọi người, ánh nắng lại xuất hiện. Khi ánh nắng rọi khắp kiếm chỉ thì bộ kinh vân cũng biến mất tăm. Bộ kinh vân đâu mất rồi? Khi châu chấu bay khỏi kiếm chỉ thì người thấy mùi cháy khét, đồng thời vọng lại tiếng binh khí ma sát vào mặt đất. Trên mặt đất xuất hiện một đường rãnh dài sâu hoắm. Mùi khét và đường rãnh từ cửa kéo dài ra ngoài kiếm chỉ. Là bộ kinh vân. Kiếm ma, tuyệt thế kiếm của Bái Kiếm Sơn Trang tuyệt không thể lọt vào tay người ngoài. Được, nhưng sau khi thành sự bà phải chịu lấy tôi. Ông đặt điều kiện với tôi. Hề, tôi biết làm thế nào cũng không đoạt được trái tim của bà, vậy nên đoạt người cũng được rồi. Sao hả, Ngạo phu nhân? Được, tôi hứa với ông. Kiếm ma, nghe xong mừng như điên phóng người đi. Ha, tôi sẽ không làm bà thất vọng đâu. Bộ kinh vân, ngươi chạy không thoát đâu. Nói rồi vận sức vào hai lòng trường đẩy số kiếm trên mặt đất đi. Lối ra kiếm chỉ hoàn toàn bị bịt chặt bằng kiếm, tiếp đến đoạn mạch kiếm khí đạo thứ 5 bắn ra. Đoạn mạch kiếm khí, đạo thứ 5. Kiếm nghẽn đẩy lối đi hẹp lại bị kình lực đẩy vào bộ kinh vân khó lòng né tránh, bộ kinh vân bị bức phải giơ kiếm ra đỡ lấy. Trong cú va chạm một tiếng nổ lớn vang lên, cát đá đổ ập xuống. Hết thảy kiếm bị đánh gãy bật lại khiến kiếm ma thu người giật lùi, là sức mạnh của tuyệt thế hảo kiếm. Hay oai lực của cánh tay kỳ lân. Kinh giác sao lại có sức mạnh kinh hồn như vậy? Sư phụ. Kiếm ma lộn người rơi xuống kiếm chỉ, lực dội lại mạnh kinh người, ngón tay cũng ê ẩm. Đoạn mạch kiếm khí đã phát ra 5 đạo tổn hao nguyên khí, buộc kiếm ma phải ngồi xuống điều khí. Rốt cuộc kiếm khí có cao hết 10 đạo như kiếm bẩn đã nói hay không? Bên này bộ kinh vân bị đẩy văng ra ngoài kiếm chỉ, rơi xuống đất. Miệng thổ huyết, thân thể vô lực phải chống kiếm đứng dậy. Bộ kinh vân ngẩng đầu lên thì thấy 3 người Trung Mi đã chặn trước mặt. Bộ kinh vân kiếm của người ảm đạm vô quan còn chưa khai phong, nếu không oai lực không chỉ có bấy nhiêu. Nào để lão phu giúp nó khai phong. Trung Mi nói xong tự đâm mình vào kiếm, hành động của Trung Mi làm cho một kẻ như bộ kinh vân cũng phải thất sắc. Tại sao ông phải làm vậy? Kiếm ảm đạm vô phong, ta nghĩ máu của người đúc nó có thể giúp nó khai phong. Không dè ta tính toán sai lầm, Ôn Nô, Lãnh Yên, trách nhiệm sau này trông vào hai ngươi. Xin yên tâm, đừng quên ba chúng ta vì kiếm mà sinh ra.
Không sai, sống cũng vì kiếm, chết cũng vì kiếm. Lão phu sinh ra vì kiếm này, được chết vì kiếm cũng không đáng tiếc. Người trước giờ lạnh lùng như Lãnh Yên cũng không cầm được nước mắt. Hết thảy chúng sinh đều có sinh mạng, chức trách của Trung Mi đã hết, sinh mạng cũng đồng thời chấm dứt. Nghĩ tới việc có vô số người đã bỏ tâm huyết, sinh mạng và hy vọng vào trong thanh kiếm này, Bộ Kinh Vân cũng cảm thấy bi thương. Bộ Kinh Vân, mau bỏ kiếm xuống nếu không ta giết cô ta. Quay đầu nhìn lại Ngạo Thiên đã bắt Sở ra uy hiếp. Ngạo Thiên bái Kiếm Sơn Trang sao lại làm vậy? Mau thả cô ta ra. Ngạo gia đã mất kiếm, sau này chẳng còn hy vọng gì, kiếm này ta phải có. May mà thần binh không rơi vào tay Ngạo gia. Sở biết thanh kiếm đó Bộ Kinh Vân còn quý hơn sinh mạng của mình. Cô nhắm mắt lại không phải vì sợ, mà là vì sợ Kinh Vân bỏ mặc mình. Bộ Kinh Vân, đừng bỏ kiếm, nếu bỏ kiếm ra Ngạo Thiên sẽ dùng thủ đoạn ác độc với ngươi, lúc đó cả kiếm lẫn mạng đều không còn. Đang lúc ôn nô khuyên can, Bộ Kinh Vân buông tay bỏ kiếm xuống. Kiếm nặng vô cùng mới thả xuống đã đâm sâu vào trong lòng đất gần nút cán. Mau đi lấy kiếm. Đang lúc nói đằng sau bỗng nghe tiếng người thét lên, một người bị giết. Kiếm thần bỗng đầu từ đằng sau đánh tới giải cứu được Sở. Ngạo Thiên chịu chết đi. Thiên Nhi cẩn thận. Coi chừng. Ngạo phu nhân đột nhiên xông tới, Bộ Kinh Vân thu kiếm không kịp đâm sâu vào người bà ta. Ngạo phu nhân. Bộ Kinh Vân người giết người ta yêu thương nhất, lão phu sống có ích gì, dù có dốc hết sinh mạng cuối cùng, dù ngọc nát vàng tan cũng quyết thề rửa hận. Chém ngươi ra làm trăm mảnh. Trên bến đỗ của bái Kiếm Sơn Trang, Nhiếp Phong liều xông vào trong, tới chỗ kiếm đàn gặp Kiếm Bẩn bị thương. Xin hỏi có phải là các hạ đã bị trọng thương? Nội khí của các hạ đã bị chấn thương, chỉ cần phục quả này vào điều khí một lát sẽ khỏe ngay. Đao của Nhiếp Phong lạnh nhưng người chưa lạnh, nói xong rút từ trong ngực áo ra một quả gì đó đưa cho Kiếm Bẩn. Là huyết bồ đề, mau cho lão xem thử. Quả nhiên là huyết bồ đề, người lấy được ở đâu vậy? Một nơi mà người không nên đến, biết cũng uổng công. Nghe nói là loại dị quả mọc nơi máu kỳ lân nhỏ xuống, vốn là nơi cực nóng. Huyết bồ đề có tác dụng trị thương, không bị thương uống vào thì tăng cường công lực, đáng tiếc người giang hồ nghe tên mà chưa thấy qua. Ta và ngươi chưa hề quen nhau, người cứu ta là có dụng ý gì? Cứu một mạng người còn hơn xây 10 kiểng chùa, tại sao phải có dụng ý? Tôi còn phải đi tìm người, xin cáo từ. Tiểu tử, người ngươi tìm có phải là Bộ Kinh Vân? Đúng vậy, Bộ Kinh Vân là sư huynh của tôi có chuyện gấp muốn báo cho huynh ấy. Được, lão đây không muốn chịu ơn người khác, ta nói hành tung của y cho ngươi biết vậy. Bộ Kinh Vân đang gặp nguy ở bên trong kiếm chỉ bên kia, ngươi mau chóng đi cứu y đi. Đa tạ các hạ đã chỉ dẫn. Kiếm Bẩn chưa nói xong Nhiếp Phong đã như mũi tên lao bắn lên trời, rốt cuộc có chuyện gì mà gấp vậy? Tên tiểu tử này võ công giỏi như vậy xem ra chuyến này kiếm ma gặp phiền phức thật rồi. Đang tự đắc ý Kiếm Bẩn bỗng thấy khí huyết lưu thông, thương thế không còn đáng ngại nữa. Công hiệu của huyết bồ đề thật quả không sai. Tên tiểu tử này tới bái Kiếm Sơn Trang ắt sẽ làm trời nghiêng đất ngửa, ta nên mau chóng rời khỏi nơi này thì hơn. Trở lại chuyện ở cửa ra kiếm trì, Bộ Kinh Vân lỡ tay sát hại Ngạo phu nhân, kiếm ma căm phẫn vô cùng. Bộ Kinh Vân, ta phải giết ngươi. Đoạn mạch kiếm khí. Đoạn mạch kiếm khí chỉ có 10 đạo, nhưng mỗi đạo càng lúc càng ghê gớm, đạo thứ 6 xuất ra thế như sấm sét giáng xuống. Bộ Kinh Vân vội rút kiếm nghênh đỡ. Trong tay Bộ Kinh Vân không phải là một tuyệt kiếm nên đã bị gãy. Kiếm ma. Sư phụ, mẫu thân đệ tử có chuyện muốn nói. Bộ Kinh Vân bị đẩy lùi ra thật xa, khí huyết lộn ngược, may được có ôn nô đỡ lấy. Chủ nhân, ma sát tính ngông cuồng, chủ nhân hay cẩn thận. Người gọi ta là chủ nhân. Hai chúng tôi sinh ra vì kiếm, chủ nhân của kiếm cũng là chủ nhân của chúng tôi, chủ nhân mau lấy lại thần binh. Người của bái Kiếm Sơn Trang đã vây chặt nơi này, chỉ có mé sau núi là phòng vệ hơi yếu. Ở đó tôi đã chuẩn bị sẵn 2 chiếc xuồng nhỏ, các người mau đi đi. Người nói là Tiểu Vĩ. Tặng cho ông cái này. Ngạo phu nhân, bà không thể chết, tôi sẽ cứu sống bà bằng mọi giá. Món quà này tôi đã chuẩn bị từ lâu để đền ơn ông bấy lâu nay. Bây giờ tôi không ổn rồi, ông hãy nhận lấy. Kiếm ma bi thương mở hộp ra xem, bỗng la lên thất thanh. Ngạo Thiên không rõ sự tình, nhìn thấy kiếm ma bị như vậy cũng la lên lo lắng. Sư phụ.
Thấy kiếm ma lăn lộn đau đớn, trên mạng che ánh mắt Ngạo phu nhân sáng rực. Ngạo phu nhân thân pháp lanh lẹ, động tác thuần thục, xem ra đã luyện tập rất nhiều. Kiếm ma đền tội đi. Ngạo phu nhân thân thủ lanh lẹ nhưng có người còn nhanh hơn. Dừng tay. Hỏa lân kiếm vung ra, cánh tay Ngạo phu nhân đứt đoạn. Đừng có nhiều chuyện, để lão phu tự xử ngươi, cút ra. Yêu ớn điên cuồng, cứ như là vì tình mà nhập ma. Kiếm ma không thèm quan tâm đến Đoạn Lãng, chỉ lao tới ôm lấy Ngạo phu nhân. Ngạo phu nhân, sao bà lại đối xử với tôi như vậy? Từ khi ông giết chồng tôi đã hận ông thấu xương. Nhưng tôi hận cái dung nhan này nhiều hơn, bởi nó đã hại tôi tan nhà nát cửa nên tôi đã hủy nó. Không giết được ông tôi chết không nhắm mắt. Ngạo phu nhân nói xong thì tắt thở, đằng sau mạng che mặt quả nhiên có vô số vết sẹo do dùng dao rạch. Mẫu thân, bà đã thật sự hủy hoại dung nhan của mình ư? Kiếm ma dùng tay sờ lên mặt Ngạo phu nhân, cảm giác được khuôn mặt đầy sẹo, tim ông ta cũng đang rỉ từng giọt máu. Ngạo phu nhân, được, bà hận ta thấu xương càng tốt, bà hận ta càng nhiều thì tình cảm bà dành cho ta càng sâu nặng. Ngạo phu nhân, dù bà có chết cũng không thể rời khỏi vòng tay tôi đâu. Trong tiếng cười điên cuồng, kiếm ma siết chặt thân xác Ngạo phu nhân đến mềm nhũn. Máu Ngạo phu nhân lan chảy khắp người kiếm ma, còn kiếm ma thì bi phẫn cười điên cuồng. Tình có lẽ là vật do tạo hóa nhầm lẫn tạo ra. Bộ Kinh Vân nhìn thấy tất cả, chàng ta gật gù đồng cảm. Kiếm thần huynh đưa Sở đi trước đi. Bộ Kinh Vân trước giờ chẳng nhờ cậy ai, nay Lâm Nguy phải mở lời ủy thác, kiếm thần thấy mình được tín nhiệm thì vui lắm. Không được, bộ đại ca muội muốn ở lại cùng huynh. Đường ra sau núi ở bên kia, hai người mau đi đi. Được vậy thì chúng tôi đi trước. Huynh không biết câu nam nữ thọ thọ bất thân sao, mau thả tôi ra. Cô nương, xin thứ lỗi, bởi tình thế bắt buộc tôi phải nạo phạm. Lúc này kiếm ma hai mắt đã mù kinh giác, có hai thủ kiếm nô bảo vệ, còn cô chừng như rất quan trọng với huynh ấy, chỉ cần cô an toàn huynh ấy sẽ dễ dàng đối phó. Không mau thả tôi ra. Sở cắn kiếm thần một cái nhưng anh ta vẫn xem như không. Huynh không biết đau à? Nghe Sở hỏi, kiếm thần bỗng ngẩn người, đỏ mặt, tim đập nhanh hơn. Cô nương, xin lượng thứ mọi việc nên lấy đại cuộc làm trọng. Ngạo phu nhân, bà hãy yên nghỉ đi. Sư phụ, tránh ra. Bộ Kinh Vân, ta bộc ngươi đền mạng. Kiếm ma hai mắt tuy mù nhưng vẫn dựa vào âm thanh nhận ra hướng tấn công Bộ Kinh Vân. Kiếm ma mau dừng tay. Ai cảm ta thì chết. Kiếm chỉ tấn công như mưa, Tiểu Vĩ vận trưởng nghiêng đỡ. Tiểu Vĩ tuổi nhỏ mà đã dám đối địch với kiếm ma công lực thâm sâu khó lường, những người có mặt ngoài Kinh Vân ai cũng nể sợ. Đang lúc giao đấu bất phân cao thấp, kiếm ma bị dồn bức dừng tấn công. Chấn lực quá lớn, Tiểu Vĩ văng tít lên trời. Tiểu Vĩ dốc sức tương trợ Kinh Vân, rốt cuộc vì nguyên nhân gì? Lúc kiếm ma bị cản lại, Kinh Vân đi lấy lại thần binh. Nhưng thấy ba người đang moi đất tìm tuyệt thế hảo kiếm. Kiếm ma không tiếc tổn hao nguyên khí tiếp tục tung chiêu. Kiếm ma nhiều năm nay bị trữ tình trói buộc mà công lực đình trệ không tiến triển. Người yêu đã chết tình đã tuyệt, đoạn mạch kiếm khí cũng đột ngột thăng hoa, oai lực có thể xé trời. Oai lực của đạo kiếm khí thứ 7 không gì sánh kịp, nó lao thẳng về Bộ Kinh Vân. Cẩn thận! Hai người Ôn Nô và Lãnh Yên đưa kiếm ra hộ giá. Nhưng oai lực của kiếm khí đủ khai thiên lập địa, hai người làm sao chống đỡ nổi. Kiếm khí đoạt mạng chỉ còn cách Bộ Kinh Vân trong gang tấc, thì kỳ biến xảy ra. Kiếm xuất hiện vừa đúng lúc cản lấy đạo thứ 7 của đoạn mạch kiếm khí. Chủ nhân và kiếm đã dung hòa là một, tâm kiếm tương thông, kiếm cảm ứng được nguy hiểm mà tới. Hàn khí của tuyệt thế hạo kiếm có thể hút lấy sức mạnh để dùng lại. Kiếm này gặp mạnh càng mạnh, chủ nhân hãy tiếp kiếm đi. Ngay lúc này tuyệt thế hảo kiếm sau khi hút hết đoạn mạch kiếm khí thì treo lơ lửng trong không trung, lỗ kiếm không ngừng hút khí tựa như đang thu nạp tinh hoa của đất trời. Đoạn mạch kiếm khí biến mất, kiếm ma kinh ngạc vô cùng. Để ta cho ngươi nếm thử oai lực của tuyệt thế hảo kiếm. Bộ Kinh Vân uy mãnh cầm tuyệt thế hảo kiếm chém xuống người kiếm ma. Bộ Kinh Vân hùng mạnh tấn công tới, kiếm ma không tránh né mà phóng đoạn mạch kiếm khí đạo thứ 8 phát ra. Hai luồng kinh lực chạm nhau tạo ra tiếng nổ long trời. Sau cú va chạm, kiếm ma không đủ sức cầm cự, kiếm khí lập tức bị phá. Da thịt làm sao chịu nổi sức mạnh của kiếm, đầu ngón tay tóe máu. Tuyệt thế hảo kiếm dùng đoạn mạch kiếm khí hấp nạp được đẩy văng kiếm ma vào vách kiếm trì.
Kiếm ma đâm sầm vào thành kiếm chì làm cho kiếm chì đổ sập ngay lập tức. Tuyệt thế hảo kiếm quả nhiên là oai lực kinh người. Nói xong kiếm ma không chịu nổi hộc ra một miệng đầy máu. Ở bên kia Bộ Kinh Vân sau khi đánh ra chiêu này cũng bị một sức mạnh kinh khủng đẩy văng ra xa. Để dừng lại Bộ Kinh Vân phải cắm kiếm xuống đất. Bộ Kinh Vân vốn đã bị thương, vừa rồi đã miễn cưỡng xuất chiêu giờ đây cơ thể như kiệt sức, chẳng thể đứng lên được nữa. Nhưng Bộ Kinh Vân và kiếm vốn hòa vào làm một, người là kiếm, kiếm là người, tuyệt thế hảo kiếm có tuyệt thế bá khí, bản thân nó không bao giờ ngã xuống, nó cũng không bao giờ để Bộ Kinh Vân gục ngã. Lúc này sau lưng Kinh Vân có một luồng gió xoáy thổi đến. Luồng gió xoáy này bao lấy Bộ Kinh Vân, trong phút chốc cả người Kinh Vân biến mất. Thế gió không hề giảm mà dịch chuyển ra mé sau núi. Kiếm ma tay phải bị phế, đau đớn khôn tả, khi huyết đảo lộn ông ta ngã quỵ ra đất. Bỗng đầu một thanh kiếm kể ngay yết hầu. Hỏa Lân kiếm. Lợi dụng lúc người khác ngã quỵ ra tay bị ổi quá, muốn giết thì giết đi. Lúc này muốn giết ông thì dễ như trở bàn tay, nhưng hôm nay tôi sẽ không giết ông. Tại sao? Bởi vì hai chúng ta có cùng mục tiêu là Bộ Kinh Vân. Sau khi lấy được tuyệt thể hào kiếm hắn ta không còn đơn giản nữa, tôi hy vọng cùng ông liên thủ tiêu diệt hắn. Bộ Kinh Vân thấy người mình bay lơ lửng, không ai ngờ ở tâm luồng gió xoáy lại tĩnh lặng vô cùng. Lúc bình tĩnh lại Bộ Kinh Vân thấy mình như đang đi vào một thế giới khác, cũng cảm giác được một gương mặt thân quen. Chỉ là cảm giác, người này không ngừng xoáy, không thể nào nhận ra diện mạo nhưng nhìn vào khinh công chắc tuyệt Kinh Vân có thể đoán được là ai. Nhiếp Phong, là đệ. Vân sư huynh đã lâu không gặp. Từ hồi từ biệt ở thôn Phụng Khê đến nay đã mấy tháng, không ngờ mỗi lúc có nguy nan đều gặp được đệ. Có lẽ hai ta có duyên chăng? Có duyên. Chật, những người có duyên với ta đều không có kết quả tốt, tất cả đều chết rất thảm, rất thảm. Bộ Kinh Vân cười nghẹn ngào nghĩ về mẹ, hoặc Bộ Thiên và Khổng Tử. To be continued.